Cảnh báo, bạn sắp chứng kiến một trong những cú lừa vĩ đại nhất của tự nhiên. Chim tu hú. Bậc thầy đánh tráo con, kẻ lừa đảo khét tiếng trong thế giới loài chim. Chúng không bao giờ xây tổ, không ấp trứng, cũng chẳng nuôi con. Thay vào đó, chúng gửi con vào tổ của loài khác, biến những ông bố bà mẹ ngây thơ thành bảo mẫu bất đắc dĩ. Nhưng cú lừa này chưa dừng lại ở đó. Khi nở ra, chim tu hú con sẽ làm gì? Chắc chắn bạn sẽ sốc. Chúng chưa bao giờ đụng tay vào việc xây tổ, ấp trứng hay nuôi con. Loài chim tu hú này sở hữu tuyệt chiêu bắt chước dáng bay và kích thước của chim săn mồi, cộng thêm tiếng đập cánh bùng bùng như pháo hoa để dọa nạt chim chủ, khiến kẻ khốn khổ đó sợ xanh mặt mà bay đi mất. Ngay khi chủ nhà vắng bóng, chim tu hú liền nhảy vào chiếm tổ, xơi tái một quả trứng rồi thản nhiên đặt con của mình vào đó như một vị khách không mời mà đến. Chiêu trò này gọi là ký sinh sinh sản, hay nói trắng ra là chơi chiêu gửi con. Khi chim chủ bay về, thấy số trứng vẫn y nguyên, dù có một quả hơi bự hơn chút, nó vẫn vui vẻ nhận hết là con mình mà ấp cẩn thận. Nhưng chim chủ nào biết rằng đứa con sắp nở của mình không phải thiên thần, mà là một con quỷ đội lốt chim non. Sau hàng trăm giờ ủ nóng, chim tu hú con nở ra. Mắt chưa mở, người thì yếu như sợi bún, nhưng máu gian manh đã chảy trong huyết quản. Vừa chào đời, nó liền làm chuyện động trời, ngay trước mặt bố mẹ nuôi, nó lăn từng quả trứng và từng bé chim non khác ra khỏi tổ như một gã giang hồ thanh trừng đối thủ. Không ai hiểu sao nó lại độc ác thế, nhưng cứ nhìn mẹ nó mà xem, chuyên gia đánh tráo con. Có lẽ thói đời này đã được truyền vào gen từ đời nào rồi. Từ nay, trong tổ chỉ còn một mình nó. Kẻ lừa đảo nhí. Chim bố mẹ nuôi nhìn đứa con nhỏ bé mà dốc hết lòng yêu thương. Nhưng trò bịp bợm của chim tu hú vẫn chưa dừng lại. Một tuần sau, khi cánh bắt đầu mọc, cái bao tử của nó cũng biến thành hố đen vũ trụ. Cái miệng màu cam há to như cái giếng trời, réo gọi thức ăn không ngừng. Chim bố mẹ nuôi chỉ còn nước còng lưng đi kiếm mồi, dù trời có mưa to gió lớn cũng không dám lười biếng. Chúng tận tụy chăm sóc, che chở cho đứa con, đã thẳng tay xử lý hết cả đàn con ruột của chúng. Thời gian trôi qua, chim tu hú con lớn nhanh như thổi, đến mức tổ chim giờ chật ních như xe buýt giờ cao điểm. Nhưng dù to xác, nó vẫn chưa biết tự kiếm ăn, nên cứ nằm đó há miệng đòi mồi như ông hoàng. Một ngày nọ, chim mẹ dọn dẹp tổ xong lại lật đật đi kiếm ăn. Lại thêm một tuần nữa, chim tu hú con giờ đã to đến mức lấn át cả cái tổ. Nhưng nó vẫn vỗ cánh nũng nịu gọi mẹ nuôi mang đồ ăn về. Lúc này, chim mẹ nuôi mới bắt đầu nghi ngờ. Sao con mình lớn nhanh như thế nhỉ? Mở miệng ra có thể nuốt cả đầu mình luôn rồi. Nhưng chưa đầy 3 giây sau, bản năng làm mẹ lại trỗi dậy, thế là nó tiếp tục cắm đầu nuôi kẻ mạo danh kia. Chẳng bao lâu nữa, khi đã mọc đủ lông cánh, chim tu hú con sẽ đường hoàng rời tổ, quay về với đồng bọn của mình mà không một lời cảm ơn. Còn chim bố mẹ nuôi thì sao? Không những mất sạch đàn con ruột, mà còn mất cả công sức mấy tháng trời nuôi kẻ khác ăn sung mặc sướng. Đây chính là câu chuyện thật đằng sau điển tích chim khách nuôi con tu hú, hay còn gọi là chăm con giúp hàng xóm. Một ví dụ hoàn hảo về sự lương lẹo đỉnh cao trong tự nhiên, nơi kẻ khôn sống lâu, kẻ ngây thơ thì chỉ biết than trời.